Gara ô tô DNT 896 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Nhận sửa chữa bảo dưỡng ô tô từ A đến Z, từ đại tu máy móc, khung gầm, phục hồi xe tai nạn, đến bảo dưỡng các cấp ô tô từ trung cấp, cao cấp, hay là thay dầu, thay lọc gió, lọc dầu, sơn nót với cả bả rồi lại sơn lại bảo lần sơn màu lần cuối đúng không? theo quý theo năm, Rồi, cảm ơn em. nhiệt tình, chất lượng, giá cả hợp lý. Xin cảm ơn. Nếu bạn nào mà cần thay nhanh thay gấp thì có thể liên hệ với bạn Du, là quản lý kỹ thuật của xưởng DNT. Số điện thoại là 08399 88899. Xin nhắc lại 083 2 số 9 3 số 8 2 số 9 cuối. Địa chỉ số 6 Bios này làm số gì đây? 896 đường Láng, phường Láng Thượng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Xin cảm ơn. Ferrari, xe sơn đổi màu xe Ferrari, hãng bình nước nóng Ferrari, thường xuyên sơn ở gara DNT. Đây là showroom của DNT, đang có rất là nhiều xe bày bán.